Đàm Tùng Vận, tiểu hoa 9X thấp bé nhưng có số, vượng bạn diễn, giúp Nhậm Gia Luân Trung Hán Lương lên hương. Mấy năm gần đây, Đàm Tùng Vận cứ đóng phim nào là phim đó lại gây sốt. Nàng tiểu hoa sinh năm 1990 gần như trở thành cái tên bảo chứng cho rating lẫn lượt xem khá khẩm từ các bộ phim. Dù loạt dự án Đàm Tùng Vận góp mặt đều không được đầu tư hoành tráng, nhưng nhờ diễn xuất tốt, cùng sự phối hợp ăn ý với đồng nghiệp, nữ diễn viên 9X vẫn giúp những bộ phim này gây được tiếng vang. Đến thời điểm hiện tại, Đàm Tùng Vận tiếp tục chứng minh bản lĩnh vượng bạn diễn của mình khi có màn thể hiện khá ấn tượng ở dự án Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám. Nổi lên dần dần sau cơn sốt cẩm y chi hạ, Đàm Tùng Vận sinh năm 1990, thuộc hàng tiểu hoa đán 9X. Năm 2007, Đàm Tùng Vận tốt nghiệp chuyên ngành biểu diễn ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Đến năm 2012, Đàm Tùng Vận mới được khán giả nhớ đến nhờ việc tham gia phim Hậu Cung甄Hoàn. Chuyện, thời điểm này, Đàm Tùng Vận đóng vai Phương Thuần Ý, nhân vật chỉ làm lá xanh cho甄Hoàn, Tôn Lệ. Đàm Tùng Vận có không ít vai diễn chẳng để lại ấn tượng gì, đó là giai đoạn cô đóng rất nhiều vai phụ trong loạt phim truyền hình kém hấp dẫn. Mãi đến năm 2019, khi tham gia các dự án Thiếu nữ toàn phong và Điều tuyệt vời nhất của chúng ta, Đàm Tùng Vận mới bật lên được. Bước đà này tạo cơ hội để Đàm Tùng Vận đóng cẩm y chi hạ cùng Nhậm Gia Luân rồi gây sốt khắp châu Á vì quá xinh đẹp, đáng yêu. Đàm Tùng Vận là tiểu hoa đán 9X được yêu thích bậc nhất hiện nay. Cẩm y chi hạ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Lam Sắc Sư Phân. Bộ phim kể về viên kim hạ, Đàm Tùng Vận, nữ bổ khoái Lục Phiến Môn. Trong một lần điều tra, Kim Hạ vô tình quen biết với cẩm y vệ Lục Dịch, Nhậm Gia Luân. Sau đó, cả hai cùng nhau vượt qua khó khăn để phá nhiều vụ án nan giải. Từ chỗ oan gia, Kim Hạ và Lục Dịch bắt đầu nảy sinh tình cảm với nhau. Thuộc thể loại cổ trang phá án, nhưng cẩm y chi hạ không khiến khán giả cảm thấy khô khan bởi sự sắp xếp khá khéo léo những tình tiết liên quan đến cặp đôi vai chính Nhậm Gia Luân Đàm Tùng Vận. Có một khoảng thời gian, fan cẩm y chi hạ đã tích cực chèo thuyền cho Nhậm Gia Luân Đàm Tùng Vận bất chấp cả chuyện anh chàng đã có vợ ngoài đời thực. Tuy nhiên, thuyền tình này nhanh chóng chìm sau khi cẩm y chi hạ kết thúc, lý do là vì Đàm Tùng Vận Nhậm Gia Luân chủ động giữ khoảng cách với nhau. Khi trả lời phỏng vấn, hai diễn viên liên tục khẳng định rằng chỉ có mối quan hệ đồng nghiệp và hết mình với bộ phim, ngoài ra thì chẳng có điều gì hơn thế. Cô nàng đã từng có khoảng thời gian chật vật vì đóng nhiều phim nhưng không nổi tiếng, nhưng dẫu cho thế nào đi nữa thì netizen vẫn không thể phủ nhận được chuyện Đàm Tùng Vận nổi tiếng vượt bậc sau khi đóng cẩm y chi hạ. Cô nàng từng bước chen chân vào danh sách tiểu hoa đán 9X hàng đầu bất chấp những lời chê bai về ngoại hình thấp bé nhẹ cân, chân ngắn nhưng có võ. Không cao nhưng khiến ai cũng ngước nhìn. Đàm Tùng Vận chỉ cao tầm 1m55. Khi đóng phim cùng Trung Hán Lương hay Lâm Canh Tân, cô nàng lộ rõ thân hình gầy gò thấp bé. Nhưng ở Đàm Tùng Vận có sức hút khó cưỡng lại được. Đó là diễn xuất ổn định, tự nhiên, khóc ra khóc, cười ra cười chứ không diễn kiểu giả chân như một vài ngôi sao. Đóng cẩm y chi hạ, Đàm Tùng Vận góp phần giúp Nhậm Gia Luân nổi tiếng. Đến khi đóng Cẩm Tâm Tượng Ngọc, Đàm Tùng Vận tiếp tục đẩy Trung Hán Lương lên cao. Đàm Tùng Vận đóng phim nào là giúp vượng bạn diễn phim đó. Với bộ phim đang phát sóng Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám, Đàm Tùng Vận thành công trong việc xây dựng hình tượng là cô thư ký chăm chỉ, hiền lành luôn hết mình với công việc. Ninh Mông từ cô thực tập sinh bé nhỏ, trở thành thư ký của Tổng Giám đốc Lục Ký Minh, Lâm Canh Tân, rồi từng bước vươn lên để theo đuổi ước mơ. Đàm Tùng Vận đóng vai thư ký Ninh Mông trong Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám. Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám được chuyển thể từ bộ tiểu thuyết cùng tên. Phim thuộc thể loại hài tình cảm lãng mạn, nội dung kể về mối tình oan gia ngõ hẹp, nhưng không kém phần ngọt ngào giữa nàng thư ký đầy cá tính Ninh Mông, Đàm Tùng Vận và chàng tổng tài khó tính Lục Ký Minh, Lâm Canh Tân.
Vốn khắc khẩu và không đồng quan điểm, cặp đôi luôn đối đầu trên mọi chiến trường công việc. Thế nhưng, đứng trước một cô gái mạnh mẽ, độc lập và tham vọng như Ninh Mông, chàng tổng giám lạnh lùng như Ký Minh cũng phải siêu lòng. Về phần Ninh Mông, cô mong muốn trở thành một nhà đầu tư xuất sắc nhưng cấp trên lại nghĩ cô không đủ trình độ để tìm cho mình lối đi mới. Ninh Mông quyết định xin nghỉ việc sau nhiều năm cống hiến và vận mệnh của cô bắt đầu thay đổi sau khi gặp Ký Minh. Câu chuyện mà Ninh Mông Đàm Tùng Vận truyền cảm hứng cho rất nhiều nhân viên văn phòng. Ninh Mông có hạnh phúc vì thành công nhưng cũng đau khổ, cay đắng đến rơi nước mắt lúc công việc thất bại, gửi đơn từ chức hay bị sếp mắng như té tát và xem thường năng lực. Xem Đàm Tùng Vận diễn xuất, khán giả nhận ra chính mình, đó là hình ảnh của anh chàng hay cô nàng nào đó đang chật vật theo đuổi ước mơ rồi vỡ òa trong xúc động khi từng viên gạch làm nên thành công đang được xếp ngay ngắn dưới chân. Gần nửa chặng đường xin gọi tôi là tổng giám đi qua, Đàm Tùng Vận luôn là cái tên được nhắc đến nhiều nhất. Cô nàng dẫn đầu các chỉ số liên quan đến diễn viên của phim Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám, đồng thời được truyền thông Hoa ngữ ca ngợi bằng đủ mọi lời khen có cánh. Nói một cách công bằng, Đàm Tùng Vận không phải là tiểu hoa đán xinh đẹp nhất, gợi cảm nhất, tài năng nhất ở làng phim Hoa ngữ. Tuy nhiên Đàm Tùng Vận có sức hút rất riêng, sức hút này giúp khán giả nhìn thấy cô thì luôn có thiện cảm đặc biệt. Kiểu như nói cho vui thì Đàm Tùng Vận không cao nhưng khiến ai cũng phải ngước nhìn. Tin 02, xuất hiện siêu phẩm cổ trang đánh bay Dương Tử, Đàm Tùng Vận khỏi đường đua, Dương Tử, Đàm Tùng Vận đụng độ đối thủ nặng ký, đường đua phim ảnh Hoa ngữ hè 2024 có phần trầm lắng hơn so với những năm 2023, 2022 về trước. Có không ít những dự án trọng điểm, kinh phí đầu tư lớn, sở hữu dàn diễn viên nổi tiếng lên sóng nhưng số tác phẩm được đánh giá cao, thu về thành tích tốt, được khán giả chào đón nồng nhiệt chỉ chiếm số ít. Đầu tháng 7, Trường Tương Tư 2 của Dương Tử xuất mã và được công chúng đặt kỳ vọng cực cao. Kết quả càng chiếu phim càng nhận về nhiều ý kiến tranh cãi trái chiều. Chưa kể điểm đao bần thấp lẹt đẹt, kém xa điểm đao bần mùa 1, thì rating chiếu đài của Trường Tương Tư cũng rất kém. Trường Tương Tư 2 do Dương Tử đóng chính không đạt được hiệu quả như kỳ vọng. Phần thể hiện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao nhận được nhiều lời khen. Ngược lại, dự án từng không được quá chú ý tới là Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đóng chính lại bất ngờ thu về phản hồi tốt từ khán giả. Rating chiếu đài Hồ Nam tương đối khả quan. Tính riêng ngày 22 tháng 7, phim đã độc chiếm top 1 Khốc Vân với 56,37 triệu view, bao gồm 17,85 triệu lượt xem trực tiếp và 38,53 triệu lượt xem theo yêu cầu. Có thể nói màn lội ngược dòng của Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao xứng đáng nhận được lời tán thưởng. Tuy nhiên, mọi spotlight hiện tại đang hướng về Tân Binh, vừa được phát hành cách đây không lâu là Đường Chiêu Quỷ Sự Lục 2, không quảng bá rầm rộ. Dàn cast càng chẳng phải tiểu hoa, tiểu sinh nổi bật của Cbiz nhưng nội dung chất lượng, diễn xuất thực lực của dàn cast đã thuyết phục được vô số khán giả theo dõi. Cùng so mở điểm đao bần, trong khi Đường Chiêu Quỷ Sự Lục 2 không tốn nhiều thời gian đã cán mốc 8.1 điểm, thì Trường Tương Tư 2 chỉ có 6.6 điểm và Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao là 6.9 điểm. Ngoài ra, Đường Chiêu Quỷ Sự Lục 2 đang là phim có rating và lượt xem dẫn đầu trên nhiều BXS, bảng thống kê số liệu với thị phần áp đảo các dự án cùng ngày chiếu, được đánh giá là phim có hiệu quả chiếu cấp S+, khoảng 41 triệu, trên Vân Hợp. Trên BXS của Delta ngày 25 tháng 7, tác phẩm nhà IQIYI đã xuất sắc giành được hạng nhất, hình dưới. Đường Chiêu Quỷ Sự Lục 2, Tây Hành dẫn đầu BXS Delta, áp đảo hoàn toàn Trường Tương Tư 2 của Dương Tử, Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao, Đàm Tùng Vận Hứa Khải, hay Thiếu Niên Bạch Mã Túy Xuân Phong, Hầu Minh, Hạo đóng, xếp hạng 2. Đường Chiêu Quỷ Sự Lục 2,
Tây Hành là phim cổ trang trinh thám với sự tham gia diễn xuất của Dương Húc Văn, Dương Chí Cương. Phim được nhận xét có tình tiết hấp dẫn, lôi cuốn cùng kỹ xảo đồ họa. Các cảnh đánh võ trong phim được khen chân thật, đẹp mắt.